Đôi khi bạn cần một người đặc biệt để nhắc nhở bạn tài giỏi hơn thế. Sao cơ? Giờ đây không có gì kìm hãm bạn. Không ai có thể xô đẩy bạn. Bạn muốn làm gì? Bạn là chủ nhân của chính mình và chẳng phải suy nghĩ là đủ để nhấc bạn khỏi mặt đất hay sao? Giờ đây không có gì kìm hãm tôi. Không ai có thể xô đẩy tôi. Tôi muốn trở thành điều gì? Tôi là chủ nhân của chính mình và chẳng phải suy nghĩ là đủ để nhấc tôi khỏi mặt đất hay sao? Chúng ta có thể cùng nhau độc lập. Cùng nhau độc lập, chúng ta có thể bay lên. Độc lập cùng nhau. Độc lập cùng nhau. Độc lập cùng nhau. Bạn và tôi. Bay cao trên đại dương vô bờ bến. Không ai ngoài tôi đưa chúng ta đến đây. Mỗi bước đi và mỗi lựa chọn. Đó là lỗi của tôi, là suy nghĩ của tôi, là giọng nói của tôi. Độc lập cùng nhau. Độc lập cùng nhau nếu chúng ta cố gắng. Độc lập cùng nhau. Độc lập cùng nhau. Độc lập cùng nhau. Bạn và tôi. Độc lập cùng nhau. Độc lập cùng nhau. Chúng ta có thể bay lên. Độc lập cùng nhau. Độc lập cùng nhau. Bạn và tôi. Độc lập cùng nhau, bạn và tôi. Con đã làm được. Steven,